khói. Chị đang nấu ăn. Khói quá. Bên kia khói hơn.
Why? Nấu cái bếp kia thì to quá, lửa tốn lửa, tốn củi lắm. Có cái đũa cả luôn cho cô mà lười đi lấy. Alex mời. Hello, Pepe. Alex. Không thích nấu nồi cơm điện. Nồi cơm điện làm sao mà đi so với nồi cơm này được. Nồi cơm này muốn ăn cháy thì ăn cháy nó vẫn thơm hơn. Nồi cơm điện chỉ nấu cơm dẻo là ngon thôi. Còn cơm này, còn gạo này thì nấu nồi này lúc nào cũng ngon hơn nha. Sunny, thank you. Warfry. Nồi gang là nhất, đúng rồi. Chẳng qua là bây giờ cuộc sống thay đổi ấy. Người ta cơm củi quê hương á hả? Bạn ơi, cơm củi quê hương xong là bạn lại cười mỉa. Nói chung á, ở chỗ mình ấy, bạn thích dùng bếp từ, bếp ga hay là bếp củi thì đấy là lựa chọn của bạn thôi. Đó, còn nhà mình thì cứ chả có gì phải giấu cả. Nhà mình có cả bếp từ, bếp ga, bếp củi, nhưng quan trọng bạn thích nấu bếp gì thì bạn cứ nấu thôi. Đó, trên mình thì củi tài nguyên thì nhiều lắm. Củi khô đi vào trong rừng nhặt nhiều lắm. Còn ví dụ như là bạn thích bây giờ, thực ra những cái người mà người ta đi làm ấy, người ta đi làm hành chính ấy, người ta về nhà được 1 tiếng, hơn 1 tiếng thì người ta sẽ nấu cơm điện cho nó nhanh. Đó, để người ta nấu nhanh, người ta nghỉ ngơi, người ta lại đi làm tiếp. Đấy là cái tình thế bắt buộc. Còn mình ở nhà thì mình cứ nấu nồi cơm này thôi, vừa ngon lại vừa tiết kiệm, bình thường mà. Có cái gì mà cần phải cười mỉa hả cái bạn gì ấy? Cơm củi quê hương ạ. Xong rồi cười mỉa nữa chứ. Cơm củi quê hương mọi người ạ. Xong rồi để cái icon cười mỉa mai. Thank you. Don't care him, okay? We're fine. I hope you don't care him. Don't care him say. Because I don't care. Đời buồn. Cứ tưởng là chú xấu. Ngày xưa
Cảm ơn anh. À không, nhầm bên này. Nhầm bên này chứ. Cho dù tiện nghi đầy đủ, tiện nghi nhưng mình vẫn thích nấu cơm bếp củi nha. Dạ, em cũng thế. Thực ra mình nấu những cái bếp mình nấu bếp điện, bếp từ ấy để cho nó nhanh thôi. Ví dụ mình lười chẳng hạn, hôm nào mình lười, thế là cái thứ nhất. Thứ hai là mình vội ấy, thì mình sẽ nấu những cái bếp đấy cho nó nhanh. Chứ còn nấu bếp củi là ăn cơm cháy chấm nước mắm thì vẫn ngon nhất nhá. Rồi nấu cơm ấy thì tiện thôi. Mình có nhiều sự lựa chọn mà, có gì đâu nhỉ mọi người nhỉ. Hôm nay thích ăn cơm củi, mai lười quá là mai lười quá thì mình lại ok. Alex bye bye, see you next time. Đây. Em ủ một tí là chín không à? Chín nhanh lắm. Trời ơi, quay nhiều cơm nhão á. Không có chuyện nhão nha. Càng đảo được nhiều thì cơm sẽ càng ngon nha, càng dẻo nhá. Không phải dẻo, nhầm, nó nhầm. Càng đảo nhiều thì cơm nó sẽ càng ngon. Còn cái việc mà gạo dẻo ấy, thường gạo dẻo thì mình nấu nồi cơm điện. Còn gạo này thì mình càng đảo được thì nó càng ngon nha. Chứ không phải là cứ thích gạo nào, không phải là cứ gạo nào cũng áp dụng theo cái đấy. Nói chung là phải gọi là tùy cơ mà ứng biến. Gạo dẻo thì nấu nồi cơm điện nó sẽ kỹ thuật hơn đấy, nó sẽ ngon hơn đấy. Nhưng mà nấu cái gạo này ấy thì nếu mà không đảo ấy thì ăn nó không ra gì nhá. Nếu mà cứ để như thế sao mà nó cạn nước hay là gì đó, không xem được mà nó cạn nước, nó tự cạn nước là ăn sẽ không ra gì nhá. Còn cái gạo này càng đảo thì lại sẽ càng ngon nhá. Cho nên là cái này là nấu cái cơm này là tùy cơ ứng biến nha. Đợt trước cũng có một số bạn bảo: ôi dồi ôi, mày đảo như thế kia, cái nồi cơm của mày á bị nhão cho mà xem này kia các thứ, rồi bảo không biết nấu ăn. Nhưng mà trong khi đó các bạn ấy đâu có biết được là mình nấu gạo gì đâu. Khổ lắm. Các bạn ấy cứ nghĩ là cái gạo của mình với cái gạo của bạn ấy là giống nhau. Tùy cơ mà ứng biến, nấu gạo nào thì sẽ theo cái gạo đó. Chứ không phải là cứ thấy gạo nhà mình nấu như thế bị nhão rồi gạo người khác cũng bị vậy thôi. Rất là nhiều loại gạo cho nên là hãy tìm hiểu. Motokilam Tanashi, yeah, I cook. Đây, để uống một tí. Sao là mình xào rau thôi. Hôm nay không đi lấy được gừng, trời mưa quá em lười đi lấy gừng ba. Nấu nồi cơm, nồi gang cần phải đảo. Dạ, đúng rồi chị Phương ơi. Chứ còn nấu nồi cơm điện thì đã đảo qua một lần thôi. Không đảo nhiều nó sẽ nấu nồi cơm điện thì người ta đảo qua để cho nó đỡ bị một chỗ ấy thôi. Chứ còn nấu nồi cơm này là, với lại đợt trước ấy, có cái bạn ấy thấy em nấu cơm, sao bạn ấy bảo là đảo nhiều cơm bị nhão này kia các thứ ha, tí nữa em mang ra em xới lên cho bạn ấy xem để bạn ấy mở rộng tầm mắt. Nhỏ thôi chị ạ. Em thích ăn cháy một tí nhưng mà không dùng đế như thế này, còn có khi không cháy ấy. Hôm trước em để nhỏ lửa quá nó không cháy. Với lại không chờ được lâu, tí nữa phải xào rau nữa. Không cháy đâu. Hôm trước thích ăn cơm cháy mà nó không cháy ấy. Đấy, em nói luôn, em thử bếp củi bị cháy á.
nấu cơm bếp củi hả? Mình nấu cơm bếp củi có 25 năm nay thôi ạ. 5 tuổi là mình biết nấu rồi. Hơn 10... À đâu 7 tuổi chứ. Đó, mình nấu có hơn 20, gần 30 năm thôi. Khói quá. Em á? Chưa, em vừa lâu mới thấy chị lâu không like em ạ. Em vừa mới ở trên phòng xuống. Thực ra là nấu cái này á mọi người. Thực ra là nấu cái này á thì em thấy nó cũng nhanh nhá. Tầm 15 phút là nồi cơm chín rồi à. Đợt trước em tính rồi ấy. Không ở đây được nữa. Đợt trước em tính rồi ấy, 7 phút là 5 phút hay 7 phút ấy là cơm bắt đầu sôi á. Cơm sôi 5 phút hay 7 phút gì đấy. Lâu lắm rồi, tại vì đợt đấy em làm lâu lắm rồi. Là cơm đã sôi rồi, nồi cơm đã sôi rồi. Chắc 5 phút thôi. Sau đó là mình ủ thêm khoảng tầm 10 phút nữa, 15 phút là có cơm ăn. Thực ra nó cũng chả lâu đâu. Chẳng qua là nếu là ví dụ mình có 2 bếp ấy, một bếp xào rau và một bếp nấu cơm thì nhanh lắm. Chứ chẳng qua là em có mỗi một cái bếp ấy. Bây giờ chờ cơm chín này. Cái bếp kia thì to quá, tốn lửa nên em không dùng. Đây, em bình thường em vẫn nấu cái bếp lò kia kìa. Nhưng mà cái bếp lò kia là tại vì mọi người biết sao không? Mọi người biết sao không? Tốn lửa, tốn củi quá. Tốn củi á em. Ủ một chút là được. Đây, cho mọi người đi thăm cánh đồng một tí nha. Trong lúc chúng ta chờ cơm chín để em xào rau, xào thịt một cái thì chờ một xíu. Bởi vì em chỉ đun một lò bếp thôi nên là để ủ lắm. Đây lửa nhỏ quá, không có cơm cháy để ăn đâu. Đây, quay đằng sau cho mọi người xem. Có mấy cây nghệ tốt thế. Trên vườn kia cũng có một bụi nghệ. Ở đây có 2 bụi, 3 bụi gì đó. Ở bên kia một bụi, 3 bụi. Vài bữa nó mang xuống vườn. Đây, nghệ tốt nhỉ. Trời ơi, trơn. Cái rêu này trơn mọi người ơi. Cái mùa Tết ấy, hoa đào nở cũng đẹp nhá. Cái chỗ đoạn này nước hay chảy xuống á, xong rồi nó rêu quá. Còn nước kìa. Này, ớt này ăn thơm nhá. Dằm em sẽ làm xôi mọi người ạ. Nhưng mà em đang thích lấy phôi á. Nhưng mà em thích làm xôi tím để xem, thích làm cơm lam nữa. Để mai mà đi chặt cây tre được thì mình sẽ về mình sẽ làm cơm lam nha mọi người.
nấu cơm lam. Sắp được gặt lúa rồi. Chắc là 15 ngày nữa